Vậy là sau 12 năm ra mắt, Sega đã sở hữu thêm cho mình một hình dạng mới là hình dạng Mega với nguyên khẩu pháo 200 ly. Đây là món quà Game Freak dành tặng cho Pokemon huyền thoại xui xẻo nhất của họ. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Rapapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon. Và lại đây cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video nói về Saiga. Đây là huyền thoại được xem là đại diện cho hệ sinh thái trong thế giới Pokemon. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên không tránh khỏi thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 88,4% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Những thông tin về Saiga trong Pokédex không thật sự quá nhiều, ngoài việc đề cập rằng nó đã quan sát những kẻ hủy hoại thiên nhiên từ bên dưới hang sâu thì không mấy ai biết gì thêm về nó nữa. Saiga được xem là thủ lĩnh của bộ 3 Tam Thần Linh Khí. Đặc tính phá linh khí của nó sẽ khiến cho những đặc tính linh khí thần tiên của Xerneas hay linh khí hắc ám của Yveltal thay vì tăng sức mạnh sẽ trở thành bị giảm đi sức mạnh. Nhưng thật lòng mà nói, khi nhìn vào chỉ số của nó thì không biết ai mới là thủ lĩnh nữa. Về mặt tạo hình, Xerneas được lấy cảm hứng từ 4 con hươu trong thần thoại Bắc Âu. Chúng sống quanh thân cây thế giới Irrasso. Yveltal có vẻ được lấy cảm hứng từ con chim ưng khổng lồ cự trên đỉnh ngọn cây Irrasso. Nên việc Saiga có tạo hình liên quan đến thần thoại Bắc Âu cũng không có quá gì ngạc nhiên. Không chỉ hình dạng 50% mà cả ba hình dạng của nó đều gợi nhắc đến ba người con của Loki. Dạng 10% là con sói khổng lồ Fenrir, Jormungandr, con rắn biển khổng lồ bao quanh trái đất là dạng 50%. Còn hình thái hoàn mỹ là đứa con gái út của Loki, Hel. Còn tại sao ở vùng đất nước Pháp lại có 3 huyền thoại Bắc Âu thì chỉ có Game Freak mới lý giải được. Lần đầu ra mắt ở hai bản game X và Y, Saiga chỉ được bắt sau khi đã hoàn thành cốt truyện, nhưng nó lại không có tầm quan trọng gì ngoài việc làm full death. Cho đến mãi thế hệ 7, Saiga mới nhận được sự ưu ái mà nó đáng có, dù khá là chấp vá. Kiểu như nhóm biên kịch không biết làm sao để nhét Saiga vào cốt truyện của Sun và Moon hay sau này là bản Ultra. Họ đưa cho chúng ta Saiga Cube để thu thập các Saiga Cell khắp Alola, xây hẳn thêm một cái hang động mới là hang thực thi, tương tự như hang chung kết ở Kalos. Nhưng rồi rốt cuộc lại chẳng có lấy một câu chuyện nào để lý giải tại sao cần phải làm vậy. Và có lẽ bạn sẽ ngạc nhiên khi biết rằng Saiga ở bản game khác với Saiga ở bản anime, vì nó có tận 5 core chứ không phải 2. Vị trí 5 core này nằm ở đuôi và 4 cái cánh. Đúng vậy, bạn không nghe lầm đâu. Cái đầu của Saiga không hề có cái core nào cả, nó trống rỗng, nói trắng ra là mất não. Wow. Qua tới CA, Saiga đã có cho mình vị trí xứng đáng mà nó cần phải có với tư cách một Pokemon huyền thoại bảo vệ sự cân bằng của hệ sinh thái. Phần nhiệm vụ săn core và cell đã được sản lực bớt nhờ vào sự giúp đỡ của Lysandre, bây giờ được gọi là L. Ông ta nhắc đến việc trong sự kiện ở thị trấn Geosend, Saiga cũng đã có mặt để cứu con người và Pokemon ở đó, khi mà Ultimate Weapon lại được kích hoạt một lần nữa bởi L. Đại ý là em nó không xuất hiện trên camera thôi mà đã âm thầm phụng sự chúng sanh đó. Tụi bay chịu chưa? Bất ngờ hơn, Saiga còn cứu cả L, mặc cho việc ông ta là kẻ gây ra tai họa năm đó, chứ không như bản anime sau khi ăn một cú thực thi tối cao là Lysandre mất tích luôn tới giờ. Có lẽ nó biết việc L cũng không hẳn là người xấu, vì ông ta vốn đã giúp đỡ rất nhiều người, nhưng chỉ vì mất lòng tin với con người nên ông ta mới muốn xóa sổ nhân loại mà thôi. L còn tiết lộ thêm cho chúng ta là các core và cell của Saiga được phân tán khắp nơi trên thế giới, chứ không riêng gì ở Kalos hay Alola. Chúng không chỉ quan sát mà còn hấp thụ cả năng lượng ở vùng đất đó và mang vào cơ thể Saiga khi hợp thể. Từ đó, L đã để cho chúng ta mơ hồ nhận ra rằng chiêu thức ánh sáng hư vô của Mega Saiga có nét tương đồng với Shimu. Chiêu thức này có sức mạnh cơ bản 200, luôn đánh trúng, không có hiệu ứng bóp, thậm chí bắn luôn cả hệ tiên. Thì đây chính xác là bản nâng cấp của Shimu, ánh sáng theo cháy mắt tôi của Ultra Necrozma. Kiểu như bạn cho thằng bạn của bạn copy bài thi và nó hứa tao sẽ không kiếp y chang đâu.
Iron Dress. Thông qua lời nhắn của AZ, chúng ta biết rằng ông ấy đã lạc trôi và chứng kiến sự kiện ngày đen tối nhất ở gala. Tình cờ thay, sự kiện này cũng xảy ra vào 3.000 năm trước, cùng thời điểm AZ sử dụng Ultimate Weapon. Điều đáng chú ý đây là thị trấn Giocent nằm ở vị trí bờ biển phía tây Kalos, tương tự như việc nước Anh nằm gần nước Pháp ngoài đời thật, khiến thị trấn này rất gần Gala. Có thể nguồn năng lượng khổng lồ dư sót từ món vũ khí này đã khiến cho Eternatus ở tận Gala phải thức tỉnh sau hơn 2.000 năm ngủ vùi. Nên nếu dựa theo sự nghiên cứu của L về Zygar thì chúng ta hoàn toàn có khả năng tin rằng vào thời điểm đó Zygar cũng đã có mặt để ngăn chặn mối hiểm họa Eternatus cùng với Jason, Zamazenta và Calires, dẫn đến thêm một giả thiết nữa dạng hình thái hoàn mỹ của Zygar rất có thể chính là một biến thể của cơ chế Dadamas. Hãy nhìn vào chỉ số của hai dạng, ngoài việc chậm hơn một chút và mạnh hơn một xíu không có gì đáng nói ra, thì sự thay đổi ngạc nhiên nhất trên HP của Zygar đã được tăng vọt như cách mà những Pokemon hóa khổng lồ được hưởng. Zygar chắc hẳn đã tự học được cách tạo ra dạng khổng lồ cho riêng mình khi đối đầu với Eternatus. Sau đó là tới cuộc khủng hoảng Ultra Beast ở Alola, các tế bào này đã học về Simu và mang về cho vật chủ. Zygar còn có thể Mega, nên nó là Pokemon có tận 3 trong số 4 cơ chế tồn tại hiện nay. Có lẽ ở Paldea, do không có mối đe dọa nào quá lớn, ngoài việc một băng nhóm học sinh bị bắt nạt, vài con khủng long sống chuồng, hay AI sử dụng điện mà không cần trả tiền ra, nên Zygar cũng không cần lộ diện làm gì. Dù vậy chúng ta thấy rằng Zygar là một Pokemon có khả năng khai thác bất kỳ nguồn sức mạnh nào tồn tại trong thế giới Pokemon và tập hợp chúng lại vào một cơ thể. Đã gần một thập kỷ được ra mắt, Mega Rayquaza cuối cùng cũng đã cho mình một đối thủ xứng tầm là Mega Zygar. Chỉ số tổng của Mega Zygar chỉ ít hơn Mega Rayquaza 2 điểm. Cũng mừng khi Game Freak đã biết nếu họ dùng dạng hình thái hoàn mỹ để lên Mega mà lại còn cộng thêm 100 điểm nữa thì đó là một ý tưởng rất tồi. Với tấn công vật lý 70, hai chỉ số phòng thủ không trâu, không giấy, tốc độ lưng chừng núi, không có ấn tượng như Mega Rayquaza. Cái làm nổ mắt người chơi lại chính là con số 216 cho HP và tấn công đặc biệt. Nên dù cho thủ của nó trung bình đi chăng nữa thì với cây máu này mà muốn đánh bại Zygar ngay lập tức là việc bất khả thi. Về chiêu thức, Zygar là Pokemon huyền thoại có tận 4 chiêu thức độc quyền là thần lực đại địa, ngàn mũi tinh rơi, ngàn sóng đất cuộn và thực thi tối cao. Bình thường sẽ chẳng mấy ai để tâm tới thực thi tối cao, vì chỉ số ở các dạng Zygar đều mạnh là ở tấn công vật lý. Cho tới khi lên Mega, thực thi tối cao được nâng cấp thành ánh sáng hư vô, chiêu thức độc quyền thứ 5 của Zygar. Như mình đã đề cập ban nãy, đây là một chiêu thức cực kỳ quy lực của hệ rồng, vượt qua cả chùm tia vô cực của Eternatus, sức mạnh 160, dễ bị trượt, và còn có nhược điểm là khiến Eternatus phải nghỉ một lượt. Nhưng để Zygar có thể trở nên mạnh phi lý thế này, cần phải cho nó tiến lên dạng hình thái hoàn mỹ, nghĩa là chúng ta phải xử cho Zygar 50% vẫn còn sống sót với người HP bằng hoặc thấp hơn 50%. Việc có đồng đội đi cùng với Zygar là một việc vô cùng thiết yếu. Như Clefairy mang đá tiến hóa với đặc tính bảo bọc bạn bè, dùng ngón gọi mời hay khí công trị liệu. Grimmsnarl bật tường, dùng sóng điện từ, làm mặt giữ, kiểm soát tốc độ. Tapu Fini vừa sẽ là trợ thủ nếu Zygar không Mega và sẽ là kẻ thù của Mega Zygar. Vì với sân sương mù, chiêu thức ánh sáng hư vô sẽ bị giảm đi sức mạnh, còn các trạng thái xấu cũng bị vô hiệu hóa. Để ngăn chặn việc này thì không thể nào không mang theo Rillaboom, vừa khắc hệ vừa đè sân đấu. Trong thời gian chờ đợi lên form, Zygar vẫn có thể tự bảo vệ bản thân bằng bảo vệ, sức mạnh mặt đất, ngàn mũi tên rơi, thực thi tối cao. Khi Mega Rayquaza ra mắt, chúng ta đều nghĩ nó là đỉnh của chớp rồi, cho đến khi Vương kiếm Jason xuất hiện, sau đó lại là Miraidon từ đâu bay xuống, và giờ là một Pokemon sở hữu hai chỉ số trên trời cùng với một chiêu thức độc quyền với sức công phá 200. Và đó là những thông tin mình tổng hợp được về Zygar mà mình muốn gửi đến mọi người. Mọi người nghĩ sao về sự nâng cấp đến choáng váng này? Xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người dùng với Zygar. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!